Hello, Liễu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh Móc Len của Dương Liễu Handmade. Video này Liễu sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu túi hình chú gấu cute xinh xinh. Thì mẫu túi này chúng ta sẽ sử dụng là len nhung đũa nha. Rồi, mình móc màu nâu và màu trắng kem, thì mỗi màu mình móc khoảng là hơn một cuộn chút xíu, cho nên các bạn mua mỗi màu là 2 cuộn cho mình nha. Rồi cái phần mũi á, cái phần mũi nhỏ nhỏ này mình sẽ sử dụng là len miêu bò hoặc là miêu cô tông, màu trắng và màu đen. Đó, 4 tông màu như vậy các bạn. Rồi kim móc thì chuẩn bị cho mình 2 size kim, móc túi là 6 và móc phần mũi là 3.5mm nha. Rồi chuẩn bị thêm cho mình một bộ dụng cụ như thế này nữa. Đây, một bộ phấn đánh má hồng, một cái dây kéo hoặc là hạt nút ghim nếu chúng ta không xài dây kéo, và kim khâu len, mắt, mũi để chúng ta trang trí phần mắt mũi con gấu. Mắt là 12mm, mũi là size là 13 các bạn nha. Mũi nó sẽ to hơn phần mắt chút xíu. Rồi, thì toàn bộ những dụng cụ Liễu vừa giới thiệu đều có bán ở shop. Các bạn kích vào bài mô tả, có link Shopee hoặc Lazada, chúng ta chọn mua những cái dụng cụ này để học móc cái mẫu túi gấu cute xinh xinh này nha. Rồi các bạn cùng vào phần bài học với mình nào. Nút thắt. Rồi siết chặt cái nút thắt này lại, móc lên bùi móc xích 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Rồi các bạn làm theo cái kích cỡ mà các bạn mong muốn. Thì cái kích cỡ mình thiết kế cái túi này nó là vừa với chiều dài của chiếc điện thoại này. Đó, thì mình ướm vào là nó vừa với chiều dài, chiều ngang của chiếc điện thoại luôn. Cái túi của mình là vừa ngang mà vừa dài bằng với chiếc điện thoại. Nếu các bạn muốn làm size lớn hơn thì các bạn sẽ tăng thêm mũi nha. Đây mình vừa với chiếc điện thoại thì chúng ta làm chừng đấy xích thôi. Rồi bắt đầu các bạn sẽ quay lại, móc vào cho mình chân đầu tiên này 3 mũi đơn vào chung một chân móc. Rồi xong 3 mũi đơn vào chung một chân móc. Rồi các bạn sẽ lần lượt bóc liên tiếp mỗi chân móc một mũi đơn. Đó, móc 1 mét ha. Mỗi chân móc các bạn sẽ móc đều cho mình một mũi đơn cho đến chân cuối cùng. Sau khi móc xong 13 mũi đơn ở 13 chân móc rồi thì còn lại cái chân cuối cùng này các bạn sẽ móc vào đây là 6 mũi đơn vào chung một chân móc để tạo một cái khoảng góc bo lại. 6 mũi đơn vào chung hết một chân móc nha các bạn. 2 3 4 5 và 6. Rồi mình đã xong cái phần góc bo 6 mũi đơn. Bắt đầu qua bên mép bên trái này các bạn cũng móc 13 mũi đơn, ở mỗi chân móc là một mũi đơn và nẹp luôn cái sợi len ngắn này đi vào trong chân móc luôn. Đó, mỗi chân móc chúng ta sẽ móc một mũi đơn đều hết như vậy, đối xứng với mép bên phải nha. Thì cứ móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn hết các bạn. Đến chân cuối cùng thì các bạn dừng lại để mình hướng dẫn các bạn cách tăng mũi nha. Đó, móc đều hết như vậy cho mình mỗi chân một mũi đơn nha. Rồi mình đã móc xong 13 mũi đơn. Đến chân cuối cùng này, lúc nãy là cái góc này là mình đã móc là 3 mũi đơn rồi, thì bây giờ chúng ta móc thêm 3 mũi đơn vào cùng cái chân móc này nữa là chúng ta được 6 mũi đơn vào chung chân, giống như góc bên đối xứng kia nha. Đó,
móc đều mỗi chân là 6 mũi đơn. Góc bên này cũng vậy nữa, đó là cho nó đối xứng cái phần góc bo nha. Rồi chúng ta sẽ móc một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn này. Khi các bạn móc cái len nhung á thì cái chân móc nhìn hơi khó, cho nên là các bạn sẽ lưu ý cái phần chân móc cho nó vừa nha. Đó là chiều dài kích cỡ túi nó đã bằng với cái phần chiều dài của chiếc điện thoại, là cái phần đáy túi của mình nó có chiều dài là 19 cm đó các bạn nha, 19 cm. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ lên một mũi móc xích, móc vào chân đầu tiên này một mũi đơn, và ở hàng 2 này chúng ta sẽ không có tăng mũi nữa, mà các bạn sẽ móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn thôi. Rồi mình đã móc được 5 mũi đơn. Rồi các bạn cứ móc đều tất cả mỗi chân móc là một mũi đơn. Cái góc bò bên này chúng ta cũng móc một mũi đơn, không có tăng mũi nữa nha. Móc đến chân cuối cùng cho mình như vậy luôn. Mình đã móc đến chân cuối cùng, tổng là 38 mũi đơn ở 38 chân móc các bạn nhé. Xong rồi thì chúng ta cũng kết hàng bằng một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn này. Chúng ta móc qua một mũi dời, rồi bẻ sợi len lại là mình đã thiết kế xong cái phần đáy túi. Thì cái phần đáy túi này có chiều dài là 19 cm. Thì khi các bạn mà móc lỏng tay chút xíu á, thì nó sẽ nhỉnh ra, còn chặt tay thì cái phần đáy túi này sẽ nhỏ lại, tùy vào tay móc của các bạn đó. Nhưng mà mình thiết kế với chiều dài là vừa lọt với chiếc điện thoại đó, đeo bé bé xinh xinh á, với bỏ các cái dụng cụ đồ son này nọ của phụ nữ đó, thì các bạn chỉ cần thiết kế những cái túi bé bé như này để chúng ta đeo cute thôi là được. Rồi các bạn sẽ lên tiếp hàng thứ 3 nha. Chúng ta móc lên một mũi móc xích, rồi chân đầu tiên này móc một mũi đơn, chân thứ hai móc một mũi đơn. Rồi các bạn cũng thực hiện là mỗi chân móc một mũi đơn liên tục như vậy cho đến hết chân cuối cùng. Hết hàng thứ 3 này chúng ta cũng có tổng là 38 mũi đơn ở 38 chân móc. Đó, các bạn không có tăng mũi nha. Đó, mình móc theo chúng ta sẽ thực hiện mỗi chân móc một mũi đơn, móc đều như vậy cho đến chân cuối cùng. Và tổng ở hàng thứ 3 này mình vẫn móc là 38 chân móc nha. Rồi các bạn cứ móc lên như vậy cho đến hết chân cuối cho mình luôn. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng, chúng ta cùng kết hàng bằng một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên này, kết thúc và kéo lên cho thật là chặt, là mình đã xong được 3 hàng móc. Thì các bạn rồi chúng ta sẽ móc thêm 2 hàng nữa, tổng là mình sẽ có móc 5 hàng màu nâu, 2 hàng 4 và hàng thứ 5 thì các bạn sẽ móc công thức y chang như hàng thứ 2 và hàng thứ 3. Chúng ta cũng có tổng là 38 chân móc nha. Mình cứ lên một mũi móc xích rồi móc đều là 38 chân móc bằng 38 mũi đơn hết. Rồi mình đã móc xong đến hàng thứ 5. Đó, các bạn đếm tổng nè, từ phần đáy nè, 1 2 3 4 5. Tổng là 5 hàng. Rồi bắt đầu các bạn sẽ nối cái sợi len màu trắng kem vào cho mình nha. Nếu các bạn mà muốn móc cái túi nó dài hơn kích cỡ thì mình sẽ móc thêm một hàng nữa. Còn móc cái túi bé bé xinh xinh thì tới cái hàng thứ 5 này là các bạn sẽ nối sợi len màu khác vào để chúng ta tạo một cái điểm nhấn cho cái túi nha. Đó, khi đưa cái sợi len nối vào thì các bạn sẽ siết chặt cái sợi len nâu để cho cái sợi len mối nối này nó không có bị lộ sợi len nâu nữa, và chúng ta sẽ bắt đầu móc tiếp tới cái sợi len màu trắng này. Rồi lên một mũi móc xích, các bạn cũng móc tương tự như vậy nha. Và khi mình nối len á thì các bạn sẽ giữ cái sợi len màu nâu này, mình móc khoảng 4-5 chân móc rồi chúng ta mới cắt len nha. Chân đầu tiên các bạn cũng móc cho mình là một mũi đơn. Rồi các bạn cũng móc tương tự giống như hàng thứ 4 và hàng thứ 5 vậy. Đó là cứ móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn hết như vậy cho mình. Chỉ là mình đổi len thôi. Đó, còn công thức và cách móc thì như hàng nâu vậy các bạn nha. Đó,
Rồi các bạn sẽ móc cho mình khoảng là 4 đến 5 chân móc, rồi mình hãy cắt len để cho cái sợi len màu nâu nó không có bị tuột ha. Đó. Rồi các bạn cũng móc đều như vậy hết cho mình. Rồi cắt cái sợi len màu nâu và chúng ta sẽ sử dụng sợi len màu trắng để móc lên hết thân túi luôn các bạn nha. Rồi thì cái sợi len màu trắng này là các bạn sẽ móc đều xuyên suốt lên phần thành túi luôn. Thì ở đây là mình đã móc được 5 hàng nâu, thì các bạn sẽ móc tổng cho mình là thêm 10 hàng màu trắng nữa. Đó là mình sẽ gặp lại các bạn sau khi các bạn móc xong đến hàng thứ 15 nha các bạn. Mình đã móc xong đến hàng thứ 15. Đây, thì các bạn sẽ đo theo cái kích thước mà mình mong muốn nha. Rồi, đó, đây là cái chiều ngang mà cái điện thoại mình sử dụng và chiều cao này đó. Đó, các bạn sẽ đo như vậy để các bạn cần tăng lên thì các bạn sẽ tăng size lên chút xíu. Thì các bạn muốn sử dụng cái chiếc túi của mình nó tới đâu ha. Thì mình thiết kế đó là vừa bỏ điện thoại mà vừa bỏ các cái đồ linh tinh được, chiều ngang cũng như là chiều dọc đều vừa bỏ được cái túi điện thoại nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ kết hàng lại. Đó, mình đã xong cái phần thân túi nha. Chúng ta cũng kết hàng bằng một mũi dời vào ngay trong móc của mũi đơn đầu tiên này để kết thúc len. Rồi tại vị trí này các bạn dừng lại để chúng ta móc lên phần quai đeo luôn, chứ chúng ta không có cắt len ha. Rồi thì cái phần quai đeo các bạn sẽ móc lên cho mình là mũi móc xích. Đây, các bạn sẽ móc tổng cho mình cái chiều dài của cái sợi dây đeo này đó. Nếu mà các bạn trên 1m7 á thì các bạn sẽ móc cho mình sợi dây này có chiều dài là 1m1. Còn nếu bạn nào mà dưới 1m7 á thì các bạn móc cỡ tầm là 1m hoặc 90cm. Đó là tùy cái sợi dây này mình đeo. Đó, mình sẽ canh với cái kích thước chiều cao để mình móc cái chiếc túi này, cái sợi dây đeo cho nó phù hợp nha. Đó, tại vì cái túi này là túi đeo chéo với mình phải canh cái sợi dây cho nó vừa. Rồi các bạn cứ móc cái đoạn dây mà nó có cái chiều dài tương ứng, rồi mình sẽ hướng dẫn các bạn kết qua phần bên này làm quai nha. Rồi mình đã móc theo kích thước mình cần, thì mình móc cho cái size là 1m6, cho nên mình chỉ cần móc chiều dài dây là 90cm thôi là đủ. Rồi bắt đầu các bạn sẽ ráp qua phía bên này nha. Rồi các bạn sẽ lưu ý cách ráp quai nè. Ở bên đây chúng ta sẽ móc nó hơi lệch bên mép ngoài chút xíu, thì bên đây các bạn cũng móc lệch mép ngoài chút xíu để một chân nữa chúng ta sẽ câu qua này, thì chiếc túi này sẽ cong nha. Cái sợi quai của mình là mình móc 2 hàng, cho nên là các bạn sẽ lệch một chân bên này thì lệch một chân bên này luôn, cho hai chân nó cân đối với nhau. Rồi các bạn bẹp phần túi lại, thì cái chân này đây đang lệch này, nó đang lệch một mũi bên này, chân này các bạn sẽ câu qua đây, nó cũng lệch một mũi ở mép bên này luôn. Đó, các bạn sẽ canh như vậy ha, để chúng ta sẽ móc cái phần mũi đơn nó vô bên mép này. Đây, móc một mũi đơn vô mép này ha. Rồi các bạn sẽ dời qua đây một chân, dời qua một cái chân bên mép phải này, bên mép mà không có lệch này, các bạn sẽ dời cái chân qua bên này để chúng ta sẽ móc tiếp một chân vào đây nữa. Rồi móc tiếp một mũi đơn vào đây nha. Rồi sau khi móc xong một mũi đơn vào đây thì các bạn sẽ quay sợi dây lại và chúng ta sẽ móc đệm thêm một hàng nữa để cho cái sợi dây này nó chắc, để chúng ta đeo nó không có bị giãn sợi dây nha. Rồi bắt đầu là các bạn sẽ móc đều là mỗi chân một mũi đơn. Đây. Đó, mỗi chân một mũi đơn vào trong cái sợi dây này để cái phần sợi dây này nó chắc chắn nha. Rồi đó. Đó, các bạn cứ móc đều là mỗi chân một mũi đơn, đi cho hết sợi dây qua đầu bên kia là được các bạn ha. Đó, rồi các bạn cứ móc đều như vậy cho đến phần quai bên này, rồi mình hướng dẫn các bạn cách ráp lại nha. Đến chân cuối cùng á thì các bạn sẽ canh cái sợi dây của mình nè, nó phải cùng một chiều như vậy hết nha, để nó không có bị xoắn. Rồi cùng một chiều xong rồi thì các bạn mới kết cái sợi dây vào đây. Lúc nãy là khi mình móc cái đường gân nó nổi lên ở đây thì cái sợi dây lên đây, thì các bạn sẽ quay lùi lại một chân móc. Đó, quay lùi lại một chân móc. Đây là các bạn sẽ móc vào đây một chân. Chúng ta kéo sợi len qua, móc một mũi dời. Đó là để cái sợi quai của mình nó sẽ cân. Cái bên chân lệch này các bạn sẽ quay qua đây một chân là cái túi của mình nó sẽ cân đối lại nha. Rồi thế là chúng ta cắt len. Rồi các bạn sẽ giấu cái sợi len thừa này đi vào trong cái phần túi cho mình nha.
Đó, luôn luôn lưu ý là các bạn phải canh cho cái sợi dây hai bên nó cân đối, nó bằng nhau và nó không bị lệch. Đó, khi chúng ta canh quay được cái phần túi nó sẽ đều hai bên như vậy ha. Rồi chúng ta sẽ cho kim khâu len vào để chúng ta khâu chốt cái sợi len này vào trong phần thân túi cho mình cho thật chắc nha. Lưu ý cái khúc này là các bạn phải chốt len cho thật là kỹ để nó không có bị tuột trong quá trình chúng ta đeo đồ nặng á. Đó, chốt lại cho mình nhiều mối chút xíu rồi giấu len là xong nha các bạn. Bắt đầu chúng ta sẽ móc tới phần tay nha. Rồi từ cái sợi dây bên mép phải này các bạn sẽ cho kim vào ngay tại sợi dây này, rồi cho cái sợi len vào đây luôn. Rồi tại đây chúng ta sẽ móc qua ngoắt sợi len đây, móc qua cách một chân nha, móc qua chân kế bên. Kẹp luôn cái sợi len thừa đi vào trong mũi móc luôn, móc cho mình một mũi kép nha các bạn. Rồi kéo cái sợi len thừa này cho thật là chặt xuống nè. Đó, để mình giấu cái sợi len thừa này đi vào trong mũi móc luôn. Rồi móc tiếp cho mình tại cái chân nó luôn nha các bạn. Đó, các bạn sẽ móc tiếp cho mình thêm 5 mũi kép nữa cùng chung một chân móc luôn. Đó, cùng một chân móc các bạn sẽ móc lên 5 mũi kép vào chung một chân móc. Chứ cái mũi lúc đầu tiên nữa là tổng là 6 mũi ha. Đó, các bạn sẽ móc đều hết như vậy cho mình chung một chân móc. Các cái mũi kép các bạn sẽ móc xòe lên nó thành hình cánh quạt đó để nó tạo ra một cái tai gấu. Rồi 5 mũi, thêm một mũi nữa nha. Mũi bên này nữa là 6 mũi móc. 6 mũi móc này nó tương ứng với hai bên mép tai luôn. Rồi xong 6 mũi móc. Rồi chúng ta sẽ cách một chân móc và hạ xuống đây một chân móc. Đây, hạ xuống đây một chân móc này, siết chặt và cắt len. Đó, các bạn thấy cái tay gấu nó hơi cum cum rồi nha. Rồi chúng ta cắt len này. Rồi xong mình sẽ giấu cái sợi len mình vừa cắt đi vào bên trong luôn. Rồi lát nữa mình sẽ dùng kim móc để mình giấu, hoặc là dùng sợi len thừa mình giấu cũng được, đi vào bên trong này nha. Đó là cái phần tay bên mép trái này mình đã móc xong. Các bạn sẽ móc cái tay bên mép phải cũng tương tự như bên mép trái, nhưng mà để mình chỉ cho các bạn cái phần viền nâu rồi chúng ta sẽ móc tiếp ha. Rồi bắt đầu mình đưa cái sợi len nâu vào này, chúng ta sẽ móc một cái đường viền để cho cái phần tay gấu này nó điểm lên cái màu nâu cho nó xinh xinh ha. Rồi cũng cho sợi len vào và bắt đầu chúng ta sẽ móc ở cái chân đầu tiên này một mũi đơn trước. Rồi tiếp tục đến chân thứ hai, viền lên trên cái phần mép tay của màu trắng kem đó các bạn, và giấu luôn cái sợi len thừa màu nâu này. Đó. Rồi cứ móc mỗi chân một mũi đơn cho mình nha. Móc chặt cho cái phần, móc chặt tay này cho cái phần tay gấu nó sẽ lại. Đó. Đó, rồi các bạn chúng ta 1 2 3 4 5 mũi đơn ha. Chân thứ 6 một mũi đơn. Và chân cuối cùng chúng ta sẽ hạ xuống một mũi đơn đúng ngay tại cái vị trí mà cái sợi len màu trắng chúng ta chốt đó các bạn ha. Đó. Rồi khi viền xong mũi đơn thì mình thấy cái phần tay gấu này nó sẽ có cái độ cung tự nhiên rồi đó các bạn. Rồi thì chúng ta sẽ cắt len và đẩy cái sợi len màu nâu đó đi xuống phía dưới trong móc luôn. Rồi lát nữa chúng ta sẽ thực hiện giấu len sau nha. Đó là mình đã hoàn thiện xong một mép tay. Rồi nó cong cong cute vậy đó các bạn, cưng lắm. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ thực hiện tiếp tới tay bên trái. Tay bên trái thì cách móc nó sẽ tương tự, thì chúng ta sẽ đếm nè, từ cái phần dao quai nè, 1 2 3 4 đó, thì chúng ta sẽ cách tới chân thứ tư này. Đây, chân thứ tư. Từ phần dây quai tính ra nha, 1
2, 3, 4. Rồi, bắt đầu chúng ta cũng tính từ bên này nè. 1, 2, 3, 4 đó. Mỗi cái phần tay là chúng ta sẽ móc 4 chân móc. Nên các bạn tính từ đó ra để cho nó cân đối cái tay của mình nha. Rồi, đưa cái sợi len vô, móc một mũi kép vô cái chân kế bên luôn ha các bạn. Rồi, các bạn cứ móc đều là 5 mũi kép chung một chân móc, với lại cái chân mũi kép mình vừa móc nữa là 6 nha. Rồi, các bạn cũng móc tương tự như vậy, 6 mũi kép vào chung một chân móc. Rồi, mình đã móc xong 6 mũi kép. Chúng ta cùng kết hàng lại ngay tại cái sợi dây này các bạn, ngay tại cái chân của sợi dây bên mép trái nha. Đó, kết hàng lại. Rồi, móc một mũi dời, xong cắt len. Xong rồi đẩy cái sợi len xuống phía dưới, cũng tương tự như tay bên kia. Và chúng ta cũng đưa cái sợi len nâu vào và đi 7 mũi đơn để tạo một cái đường viền tương tự như mép bên tay trái này luôn các bạn ha. Chúng ta khởi điểm cái sợi len trắng ở đâu thì các bạn sẽ đưa cái sợi len nâu vô tại vị trí đó luôn, để mình móc cái phần viền cho nó dễ. Rồi, đưa sợi len vào là các bạn cũng móc tương tự giống như mép bên trái vậy nha. Chân đầu tiên là các bạn cũng phải móc một đơn dặm vô cái chân này trước. Rồi chúng ta mới bắt đầu móc tiếp tới 6 mũi đơn còn lại các bạn nhé. Rồi các bạn móc tiếp 6 mũi đơn còn lại ở phần tay này và giấu lên ở phần này nha. Rồi mình đã viền xong cái phần tay gấu. Bắt đầu các bạn sẽ giấu hết các cái sợi len thừa này đi vào trong mũi móc nha. Dùng kim khâu len hoặc là dùng cây kim móc size nhỏ để chúng ta giấu cái sợi len này vô. Đây, màu trắng thì các bạn sẽ giấu theo viền trắng, còn màu nâu các bạn sẽ giấu theo viền nâu, tương tự như vậy ha. Chỉ cần giấu 3 mối thôi là chúng ta đã xử lý xong cái phần len thừa rồi. Đó, các bạn giấu tương tự như vậy cho hai cái sợi len thừa bên này luôn nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ lấy sợi len màu nâu để mình học móc cái phần tay và chân của chiếc túi nha. Tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Rồi móc lên một mũi móc xích và các bạn sẽ bắt đầu móc vào trong cái vòng tròn ma thuật này cho mình là 10 mũi đơn. 10 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Xong 10 mũi đơn rồi thì các bạn sẽ rút cái sợi len ngắn này lại cho thật chặt nè. Rồi chúng ta kết hàng bằng một mũi dời và ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn này là kết thúc xong hàng thứ nhất. Bắt đầu lên hàng thứ hai, móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi chân đầu tiên chúng ta móc một mũi đơn và các bạn sẽ đi đều cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn, đều hết tất cả 10 chân. Là hàng thứ hai chúng ta cũng sẽ có tổng là 10 mũi đơn nha. Rồi các bạn móc đều như vậy cho mình đến hết vòng nhé. Móc đến chân cuối cùng các bạn sẽ bẻ cái phần len thuận nó ra phía bên ngoài này. Rồi các bạn sẽ móc vào cái chân đầu tiên này cho mình là một mũi dời. Đây, siết chặt và kéo len qua. Là mình đã xong hàng thứ hai. Bắt đầu lên hàng thứ ba cũng lên một mũi móc xích và các bạn sẽ móc tương tự như hàng thứ hai. Các bạn sẽ tăng thêm cho mình 2 hàng nữa, tức là mỗi hàng móc chúng ta đều móc 10 mũi đơn hết. Đó, mình đã xong 2 hàng rồi thì các bạn sẽ móc thêm cho mình hàng thứ ba và hàng thứ tư nữa, cũng cùng chung công thức như hàng thứ hai. Xong rồi mình sẽ gặp lại các bạn sau khi các bạn móc xong đến hàng thứ tư nha. Rồi mình đã móc đến hàng thứ tư này các bạn. Chúng ta cũng kết hàng bằng một mũi dời vậy luôn ha. Rồi xong rồi các bạn sẽ cắt cho mình một đoạn len có chiều dài cỡ tầm là 15 cm để mình chừa cái đoạn len này, đẩy sợi len ra để mình khâu vào trong cái phần túi nha. Rồi với cái tay thì các bạn sẽ móc cho mình là 2 cái cùng một công thức. Rồi là phần tay nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu học móc tới phần chân. Thì các bạn tạo cho mình một vòng tròn ma thuật
móc lên cho mình một mũi móc xích và móc vào trong vòng tròn ma thuật này 8 mũi đơn. 8 mũi đơn nha các bạn. Ba, 4, 5, 6, 7, 8. Xong 8 mũi đơn, các bạn cũng siết chặt cái sợi len ngắn này lại. Rồi, chúng ta sẽ bắt đầu móc một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên này. Kéo lên qua. Rồi đến hàng thứ hai móc cho mình một mũi móc xích. Móc vào chân đầu tiên này cho mình một mũi đơn. Rồi, chân thứ hai chúng ta sẽ móc 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Rồi, hàng thứ hai là các bạn sẽ móc công thức là 1 2 1 2. Các bạn lặp lại như vậy cho đến hết hàng nha. Rồi, chân thứ ba 1 đơn. Chân thứ tư 2 mũi đơn. Rồi, các bạn cứ móc như vậy cho đến hết hàng cho mình, là hết hàng thứ hai mình sẽ có tổng là 12 chân móc nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng. Chân cuối cùng là các bạn phải thêm 2 nha. Rồi, bẻ cái đoạn len thuận ra phía bên ngoài và chúng ta sẽ móc một mũi dời vào trong móc đầu tiên này, siết chặt và kéo lên lại. Đó, là chúng ta sẽ có là tổng là 12 chân móc nha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng. Các bạn cũng kết hàng bằng một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn. Rồi, bắt đầu chúng ta sẽ lên tới hàng thứ ba, móc lên một mũi móc xích. Chân đầu tiên móc một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ thực hiện là mỗi chân móc một mũi đơn thôi, không có tăng mũi nữa. Đối với hàng thứ ba và hàng thứ tư thì các bạn sẽ móc đều hết như vậy cho mình nha. Mỗi chân móc một mũi đơn. Và mình sẽ gặp lại các bạn là sau khi các bạn đã móc xong đến hàng thứ tư nha. Rồi, đây là mình đang móc hàng thứ ba, mỗi chân móc một mũi đơn. Mình móc nhanh các bạn ha. Rồi, tiếp tục các bạn sẽ móc lên như vậy cho đến hàng thứ tư luôn. Cùng công thức như vậy cho mình. Rồi, xong rồi, kết hàng bằng một mũi dời. Rồi, lên một mũi móc xích. Móc hàng thứ tư tương tự như hàng thứ ba vậy luôn các bạn ha. Rồi, bắt đầu chúng ta sẽ lên hàng thứ năm nha. Xong hàng thứ tư là kết thúc, chúng ta có 12 chân móc. Đến hàng thứ năm móc một mũi móc xích. Chân đầu tiên móc một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ thực hiện liên tiếp là 4 chân móc, mỗi chân móc một mũi đơn cho mình. Rồi, 4 mũi đơn ở 4 chân móc, chúng ta sẽ bắt đầu dừng lại để mình móc mũi giảm nha. Rồi, chân thứ 5 và chân thứ 6 chúng ta sẽ bắt đầu móc một mũi giảm. Rồi, trên kim có 3 sợi len, các bạn sẽ móc qua hết luôn là mình đã thực hiện xong một mũi giảm. Rồi, các bạn sẽ móc tiếp cho mình 4 mũi đơn liên tiếp ở 4 chân móc nữa. Xong rồi, chân 11 và chân thứ 12 chúng ta cũng thực hiện một mũi giảm. Đó, kéo hết lên qua. Xong rồi các bạn sẽ móc một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên. Đây, kết thúc hàng lại là chúng ta đã xong hàng thứ 5. Mình sẽ có tổng là 10 chân móc nha. Rồi lên hàng thứ 6 móc cho mình một mũi móc xích. Rồi, ở hàng thứ 6 này các bạn sẽ móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn thôi, không có tăng mũi cũng không có giảm mũi nữa. Rồi, các bạn cứ thực hiện như vậy cho đến hết hàng cho mình luôn nha. Rồi, mình đã móc đến chân cuối cùng, kết hàng bằng một mũi dời luôn các bạn. Rồi, là phần chân mình sẽ kết thúc ở hàng thứ 6 nha. Cắt cho mình một đoạn len có chiều dài 15 cm. Rồi, đẩy sợi len ra.
Đó, cái phần chân thì các bạn sẽ móc cho mình cũng tổng là 2 cái tương tự như vậy, cùng chung công thức luôn các bạn nhé. Mình học móc tới phần mũi nha. Các bạn sử dụng sợi len màu trắng của Miu Cotton và kim móc 3.5. Chúng ta sử dụng 2 sợi để móc sợi chập. Rồi tạo cho mình một nút thắt. Móc lên một mũi móc xích. Rồi các bạn sẽ móc vào trong vòng tròn này cho mình là 10 mũi đơn nha. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Rồi xong 10 mũi đơn, siết chặt cái sợi len ngắn này thật chặt lại các bạn. Xong rồi chúng ta kết hàng bằng một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên này. Rồi bắt đầu lên hàng thứ hai, móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi ở hàng thứ hai này các bạn sẽ móc tăng mũi, tức là mỗi chân móc các bạn sẽ móc vào đây cho mình là 2 mũi đơn nhé. Rồi các bạn móc đều là mỗi chân móc 2 mũi đơn như vậy cho mình hết, là móc kiểu tăng mũi ở hàng thứ hai đó các bạn. Rồi cứ như vậy các bạn móc cho đến hết hàng cho mình luôn nha. Mỗi chân móc là 2 mũi đơn. Rồi đến trong cuối cùng rồi, các bạn móc một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên này. Kết thúc xong chúng ta cắt len nha. Rồi đẩy cái sợi len vừa cắt đó đi xuống phía dưới trong móc rồi luôn các bạn. Đây. Đó, thế là mình đã xong cái phần mũi. Rồi các bạn sẽ sử dụng cái sợi len cũng là Miu Cotton luôn các bạn. Cắt cho mình một cái đoạn len ngắn, cỡ tầm là 5 cm thôi. Rồi cho cái kim vòng cái sợi len màu đen này xuống cái vòng tròn ma thuật này các bạn. Rồi một đầu ha, một đầu các bạn sẽ ngay tại cái chân mà chúng ta vừa cắt len đó, cái điểm mối nối đó các bạn, đẩy cái sợi len vô đúng cái điểm mối nối đó luôn, là chúng ta sẽ có 2 đầu sợi len màu đen để mình tạo cái điểm gợn sóng của cái mũi đó. Đó, chốt nó như vậy ha. Bắt đầu chúng ta sẽ dán cái phần mắt mũi miệng vào đây nha. Thì đầu tiên là các bạn sẽ cho một ít keo nến nó vào ngay cái sợi len màu đen mình vừa chốt á, thì chúng ta cố định cái phần mũi trước. Rồi đây, mũi thì các bạn sẽ dán cái phần mũi nhọn nó nằm ở phía dưới nha. Đó, dán sát lên cái phần mũi nhọn, cái sợi len nó nằm ở giữa cái phần mũi nhọn cho mình, giữ chặt len, giữ chặt để cho nó khô keo trước các bạn. Đó, phải dán cố định như vậy trước cho mình ha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ dán xuống cái phần túi này. Thì cái phần túi này ở tổng là có mình 15 hàng ha, thì các bạn sẽ dán nè 2 4 6 7. Chúng ta bắt đầu dán từ hàng thứ 8 trở đi. Đó, 2 4 6 7. Rồi 2 4 6 7. Đó, rồi các bạn sẽ canh nó nằm giữa túi cho mình ha. Rồi cố định rồi, mỗi bên trừ ra 7 hàng thì chúng ta sẽ dán nè. Rồi ướm cố định trước rồi chúng ta sẽ dán nó xuống các bạn ha. Rồi đẩy hết các cái sợi len thừa nó đi xuống phía dưới cái mũi hàng dán của mình luôn. Đó là giấu hết cái sợi len thừa nó đi xuống phía dưới. Rồi chỉ cần các bạn giữ đúng vị trí thì chúng ta sẽ dán cố định nó xuống các bạn. Rồi giữ khô keo chút xíu là chúng ta thả ra là được ha. Xong rồi bắt đầu chúng ta sẽ cố định phần mắt, rồi mình sẽ dán mắt nha. Rồi cứ canh đúng vị trí, ướm trước rồi mình mới dán xuống các bạn. Rồi cho một con mắt vào. Các bạn sử dụng mắt dán hoặc mắt chốt đều được nha. Nhưng mà cái túi này thì mình khuyên các bạn là sử dụng mắt dán thì sẽ đẹp hơn. Mắt chốt thì nó cộm ở phía trong túi.
Rồi giữ chút cho khô keo các bạn. Giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn khâu phần tay và chân vô trong phần túi nha. Chúng ta sẽ khâu phần tay trước. Thì các bạn sẽ cho sợi len vào trong phần kim móc. Và khi khâu phần tay á, thì các bạn sẽ đếm nè, từ chính giữa cái phần sống mũi đó các bạn. Đây, chính giữa phần sống mũi màu đen nè, chúng ta sẽ khâu ra từ đây. Và nó sẽ lên tới cái phần chân ở trên này. Chính giữa cái đoạn màu trắng nha. Rồi, mình sẽ cố định cái chân khâu trước. Đó, từ cái phần mũi chúng ta khâu, giữa phần mũi chúng ta khâu ra. Rồi, mình cố định cái chân móc trước rồi mình khâu nó mới dễ các bạn ha. Rồi là các bạn cứ khâu vào cho nó khớp thôi là được. Đây, đó các bạn khâu phần tay thôi là vừa nha. Đó. Khi khâu thì các bạn sẽ đẩy một cái mũi móc cho nó xuống để cho cái phần tay nó sẽ có cái độ xuống tự nhiên chút xíu như vậy cho nó cưng các bạn ha. Rồi, chúng ta sẽ thực hiện khâu vào trong phần túi nè. Rồi, cứ khâu 2 mép bên này khâu với 1 mép bên kia là chúng ta sẽ cố định được cái phần tay nha. Đây. Đó, các bạn cứ khâu qua khâu lại như vậy để nó cố định thôi là được. Chừng 4 chân móc là chúng ta có thể khâu cố định được phần tay rồi các bạn. Rồi, các bạn sẽ giống cố định qua đây. Đó, nó nằm phía trên con mắt nha. Cái mũi móc cuối cùng nó sẽ nằm phía trên con mắt. Thì các bạn sẽ đâm cái kim vào đây. Đó, để cái chân cuối nó sẽ nằm lên phía trên. Rồi, các bạn cố định chân nó như vậy trước cho mình đó cái phần tay rồi. Rồi bắt đầu mình sẽ hướng dẫn các bạn mà xuôi cái phần tay xuống chút xíu nè. Đó, cho cái tay nó có cái kiểu tự nhiên đó các bạn. Khi mình đã khâu xong hết rồi ha, thì bắt đầu mình sẽ đẩy kim xuống phía dưới để chúng ta chỉnh cái phần tay cho nó có cái độ xuôi xuôi xuống, nó cảm giác nó tự nhiên. Rồi, đẩy kim xuống phần tay nha. Rồi, tới phần tay thì các bạn sẽ đâm lên một chân móc. Rồi các bạn lại đâm xuống một chân móc các bạn nha. Đó, đâm xuống, siết cái phần đó lại, siết chặt lại. Nếu cảm thấy cái tay nó còn chưa có được xuôi xuống lắm thì các bạn sẽ cho thêm một chân móc nữa, đẩy nó xuống cái nữa là được các bạn. Đó, đẩy nó xuống cái nữa là cái tay của mình nó sẽ có cái độ xuôi giống như cái tay bé gấu tự nhiên ha các bạn ha. Đó, rồi đẩy nó xuống ha. Rồi cái tay của mình nó đã có cái độ chúi xuống rồi này, nó không có còn nằm ngang nữa. Rồi, vậy là các bạn đã thành công. Rồi chúng ta sẽ giấu lên, thế là xong ha. Giấu vào trong phần tay này là mình đã xong cái phần tay rồi. Rồi chúng ta cắt lên là xong nha. Rồi phần tay bên này thì các bạn sẽ khâu đối xứng như vậy nha. Rồi đến phần chân thì các bạn sẽ cắt một cái chỗ mà tròn tròn nè, chỗ mà khởi tàu vòng tròn mã thục nè, các bạn sẽ khâu đối xứng phần tay như bên đây cho mình luôn nha. Đó, hai chân nó để đối xứng nhau. Rồi đến phần khâu chân thì các bạn sẽ cắt một chân móc. Đây, một chân móc chúng ta sẽ khâu tới chân thứ hai trở đi. Chúng ta sẽ khâu 3 chân, 2 3 4. Đó, mình sẽ cố định cái chân móc trước rồi mình khâu cái phần chân vào cho nó dễ nha. Đó, các bạn cố định trước rồi chúng ta sẽ khâu vào tương tự giống như phần tay vậy thôi. Các bạn sẽ khâu 3 chân ha. 1 2 3. Rồi chúng ta khâu ráp tương tự như phần tay vậy các bạn. Rồi chúng ta khâu hai cái chân cũng tương tự giống vậy nữa nha. Xong rồi mình sẽ cắt lên. Thì cái chân ở bên này các bạn sẽ cũng canh từ bên cách một chân móc này, các bạn khâu qua 3 chân cho mình. Đó. Rồi, còn cái chân bên kia thì cũng cách và khâu tương tự như vậy cho mình nha. Đó. Mỗi chân cách ra một chân móc ở phần góc cuối này và khâu vô là một chân, 2 chân, 3 chân. Đó, nó sẽ cố định cái phần chân của mình như vậy, rất là xinh xinh cute này các bạn. Rồi, bắt đầu chúng ta sẽ trang trí trên phần má hồng nha. Rồi, chúng ta dùng cái cọ và hộp phấn má hồng. Chúng ta sẽ bắt đầu đánh má hồng tròn ở cái phần ngay chỗ đây. Đó, các bạn sẽ cho phấn tròn vào đây cho nó cưng cute nha. Rồi, hai bên luôn. Các bạn nhớ phớt nhẹ thôi, chứ phớt đậm quá là nó sẽ bị lem. Đó, đánh tròn như vậy cho mình nha.
Rồi tới cái phần tay này các bạn cũng đánh cái lòng tay chút xíu thôi, cho nó có cái điểm nhấn của te xinh xinh của mình á. Rồi đánh đều như vậy hết cho mình luôn nha. Xong rồi mình có một chiếc túi cute cưng cưng rồi. Còn cái phần trên nắp miệng này á thì các bạn sẽ sử dụng cái sợi dây kéo màu trắng để chúng ta sẽ khâu cái phần này lại nè. Đây, từ cái phần miệng này chúng ta sẽ khâu ráp tới bên này. Đó, các bạn dùng kim may để chúng ta may lại là xong ha. Rồi còn một cách nữa là chúng ta sẽ sử dụng cái nút ghim hoặc là nút kết. Đó, mình sẽ kết từ bên này qua bên này, thế là xong đó. Rất là đơn giản các bạn. Rồi cái khâu này thì các bạn sẽ gắn vào cho mình nữa là xong ha. Rồi các bạn thấy cái chiếc túi cute cưng cưng này dễ thương thì các bạn cho mình xin một like với nha. Và để lại phần bình luận bên dưới cái đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ thì mình sẽ hướng dẫn được các bạn hoàn thiện xong cái mẫu túi gấu xinh xinh này nha. Rồi đi bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.